Này clip này mình test máy cho khách hàng, máy hàng sale cũng 900 FB6 900 900E. Thử một số cái mối hàng này. Cái này cái bề mặt kẽm nó bị sét, bề mặt pin nó bị sét, nó bắn hào quang. Nếu bắn hào quang vậy thì mình vệ sinh lại cái đầu kim hàng này, cái dũa mình vệ sinh nhẹ thôi. Một là cái bề mặt nó bị sét, hai là nó không có tiếp xúc sát, tiếp xúc tốt thì nó sẽ bắn hào quang, nó thủng kẽm. Bạn khi mình hàng thì mình để lưu ý, mình để kẽm pin sát, đè xuống nè, mình nhấn xuống hàng thôi. Mình hàng quen là nó sẽ không bị trường hợp đó. Còn mới thì mình lưu ý ha, để nó bắn hào quang nguy hiểm. Sẽ đứt tay quá. Rồi. Rồi. Thì cái máy này mình quấn theo khách hàng là đặt là kiểu trượt, nhấn hàng này. Đó. Công tắc thì gài sẵn như vậy rồi, chỉ cần nhấn xuống là hàng. Đó. Hàng như vậy, nhấn vậy. Pin 900E quấn dây cáp hàng 25, dùng cái vỏ PC máy tính này luôn. Đó. Trước sau như vậy. Cái như vậy rất là gọn nhẹ. Trượt hàng thoải mái. Nút nguồn, ở dưới là nút chỉnh công suất, trên là nút chỉnh thời gian. Thì mình mới hàng lưu ý mình để công suất, nhưng nãy mình để công suất còn 70% á, 50%. Rồi chỉnh thời gian, nút thời gian này còn để khoảng 20%. Rồi mình tăng lên dần, tăng nút thời gian lên dần, rồi để mình được cái mối hàng mà nó chắc, nó đạt yêu cầu. Lưu ý ha. Đó. Mối hàng đạt yêu cầu là khi mình xé ra là rất kẽm như vậy nè, bấm chắc. Đó. Mình chỉ cần để đó, để như mình và tăng nút thời gian lên dần ha, đừng có để cao quá. Lưu ý mình kiểm soát cái nút chỉnh thời gian này chỉnh từ 0 đến 3 giây. Để mà cao quá nó sẽ thủng pin luôn á, thủng pin, bắn hào quang nguy hiểm. Rồi. Rồi, như vậy thôi. Rồi, cảm ơn.